Đây là một nồi nước sốt đặc biệt màu đỏ mà làm cho rất nhiều người dân Hồng Kông thương nhớ. Và cũng chính loại nước sốt này đã khiến cho quán ăn này trở nên nổi tiếng với khách du lịch quốc tế. Và ngày hôm nay, mời bà con cô bác mình cùng Khoai, chúng ta cùng tiếp tục hành trình du lịch ẩm thực Hồng Kông để khám phá những cái quán ăn xưa cũ, có truyền thống lâu đời và có cách phục vụ cũng như là những món ăn khác biệt. Và đôi khi chính sự khác biệt đó sẽ làm cho khách du lịch có thể thấy không thoải mái. Và để phù hợp với cái chủ đề ngày hôm nay, Khoai cũng chọn một phương tiện đi lại rất kỳ lạ, đó chính là hệ thống thang cuốn ngoài trời dành cho phương tiện công cộng dài nhất nhì Hồng Kông. Để mà đi hết cái mớ thang cuốn này mình phải đi 15-20 phút luôn. Và mình có thể đi tới những cái quán ăn mà Khoai nói lúc đầu một cách dễ dàng. Đố mọi người nha, phía cuối cái thang cuốn dài này, điều gì đang đợi chúng ta? Chút nữa Khoai sẽ chia sẻ liền trong clip nha. Cuối ngày thì Khoai còn đi ra phía cảng Victoria, nơi đây sẽ có một bữa trình diễn laser, tối nào cũng có hết. Và những cái tòa nhà cao tầng ở xa xa kia sẽ cùng nhau phát ra rất nhiều ánh sáng, nhiều màu sắc theo từng nhịp điệu khác nhau để tạo nên một cái bản giao hưởng mà đảm bảo mọi người sẽ bất ngờ vui lẫn bất ngờ buồn luôn. 2 giờ buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và hôm nay là ngày Khoai phải trả khách sạn. Và đây là khách sạn Khoai ở tuần qua. Khoai đang chuẩn bị làm một cái thao tác rất đặc biệt mà lần đầu tiên Khoai thấy trong suốt chuyến đi du lịch mấy năm qua của Khoai. Đó chính là Khoai phải đem bao gối, đem bao của cái mền này đem xuống dưới lễ tân thì Khoai mới được làm thủ tục check out mọi người. Và giới thiệu sơ mọi người phòng của Khoai nha. Có nhà vệ sinh bên đây và có một cái chỗ thay đồ ở đây, có cái giường đây và bên kia là một cái view. Khoai hổm rày ở bên đây có một cái quy định đó, khách sạn này 3-4 bữa người ta mới dọn rác một lần, cho nên đây là số lượng rác mà còn sót lại trước khi check out. Khoai đã gom sẵn vô mấy cái túi để mấy chị lao công có thể dễ dàng đem ra. Có cái truyền hình ở đây, có cái bàn làm việc, đây là cái thứ rất quan trọng của Khoai. Đây chính là cái bản quy định dán ngay cửa luôn, phải đem những cái này xuống và 3 ngày thì người ta mới dọn phòng một lần. Và đây chính là nhà vệ sinh, cũng rộng rãi lắm, cũng có chỗ tắm nè, bồn rửa mặt. Giờ thì mời cô bác mình cùng Khoai mình lấy cái áo của cái mền nè, lấy cái áo gối nè, xong rồi mình lấy luôn cả cái ga trải giường, lấy 3 cái thứ này lại, gom gọn, xong rồi mình kéo vali, kéo hành lý để rời khỏi khách sạn làm thủ tục trả phòng. Khi mà kéo xuống sảnh lễ tân thì mình chỉ cần để mấy cái này vô trong một cái thùng mà người ta đã để sẵn là xong. Trời đang mưa cô bác ơi. Trời ơi, mưa lâm râm lắc nhắc. Sao ngày hôm nay mình rời đi mà Hồng Kông tiễn mình bằng một cái cơn mưa buồn như vậy. Giờ Khoai sẽ đi bộ ra ga tàu điện và mình đi tới ga trung tâm ở Hồng Kông. Tranh thủ chứ không ướt nhẹp hết. Tại vì là chuyến bay của Khoai sẽ xuất phát vào lúc sáng sớm và Khoai phải ra sân bay lúc 3 giờ sáng, cho nên là nay là trả hành lý hết luôn. Rồi mình sẽ đi chơi cho tới 11-12 giờ khuya luôn rồi mình ra sân bay luôn mọi người. Vì hôm nay là ngày cuối tuần cho nên là Hồng Kông thường sẽ rất là đông khách từ Trung Quốc đại lục nè, rồi từ khắp nơi trên thế giới ta về đây người ta du lịch. Nên nếu mà mọi người qua Hồng Kông mà dịp cuối tuần thì nhớ đặt khách sạn từ trước nha, đừng có đợi gần ngày đặt. Thường khách sạn mà dịp cuối tuần ở Hồng Kông người ta sẽ tăng giá gấp nhiều lần. Với lại mình đi ăn mấy quán nổi tiếng bên đây cũng sẽ xếp hàng nhiều hơn gấp mấy lần so với những ngày trong tuần. Cái ga tàu trung tâm này cũng chính là cái điểm kết nối mà mọi người có thể đi ra sân bay bằng một cái tàu cao tốc đi sân bay. Nhưng mà Khoai nhớ là 2-3 giờ sáng thì cái tàu đó sẽ không có chạy. Và Khoai sẽ canh cái chuyến cuối cùng. Mình có thể đi xe buýt vào cái tầm 2-3 giờ sáng đó nếu mà hết tàu. Đáng lẽ sáng nay Khoai cũng tính gửi hành lý vali này nọ ở khách sạn Khoai ở, nhưng mà thứ nhất là không có tiện đường, thứ hai nữa là ở trong khách sạn đó người ta nhận gửi đồ theo kiểu có một cái phòng giữ đồ nhưng mà không có ghi phiếu hay là một cái phiếu đảm bảo nào hết, mà chỉ bỏ vô phòng đó rồi người ta khóa cửa lại thì cũng không có cái gì chứng minh được hành lý đó là của mình hay của người ta, nên Khoai cảm giác không an toàn nên Khoai quyết định là không gửi ở khách sạn mà đi vô trong trung tâm ga, trung tâm để mà mình có thể kiếm chỗ gửi đồ. Và đây, cái bảng chỉ dẫn tới chỗ gửi đồ, mình cứ đi theo hướng này thôi mọi người. Băng qua cây cột này là nhìn thấy cái chỗ gửi đồ của Khoai nằm ở bên kia. Khoai đang thấy có một vài người khách đang vô gửi trước Khoai. Ơi, 9 giờ tối phải lấy hay sao rồi? Phải lấy đồ trước 9 giờ tối, không trễ hơn 1 phút, nếu không muốn đồ của mình sẽ ở lại trong kho tới ngày hôm sau. Và chỉ thanh toán bằng tiền mặt, không có chuyển khoản hay quẹt thẻ nha.
Và đây chính là bảng giá, khoảng 300.000 tiền Việt Nam nếu mà gửi từ 3 tiếng tới 24 tiếng. Vị khách lúc nãy chính là vị khách cuối cùng mà nơi này nhận, vì người ta nói là bây giờ đầy chỗ rồi, không nhận thêm được nữa. Khoai sẽ thử chờ 15 phút nữa, nếu mà không có thì Khoai sẽ suy nghĩ một cái kế hoạch đi du lịch ngày hôm nay. Đâu đó cỡ 15 phút sau thì Khoai thấy có 2 vị khách tới để mà lấy hành lý. Thì chắc là tới lượt mình được vô gửi rồi. Nhưng mà cái anh nhân viên ảnh nói với Khoai á là cái túi nhỏ trên vali là bị tính là một kiện riêng, hoặc là một cái túi giấy mình để treo lên thì cũng sẽ bị tính là một kiện, cho nên là mình chỉ gửi mỗi cái vali thôi, đừng có treo lủng lẳng, tại mỗi thứ mà treo lủng lẳng nó sẽ bị tính là một kiện riêng hết. Thì thôi xách theo. Cái này cũng tính là một cái kiện riêng mọi người, cho nên là Khoai sẽ xách theo luôn. Chỉ có 2 cái vali này là 2 kiện, mình gửi 2 vali lớn đi. Phí gửi cho 2 cái kiện hành lý của Khoai từ giờ cho tới 9 giờ tối là 580.000 tiền Việt Nam. Rồi, coi như là khỏe rồi đó, Khoai gửi được hành lý xong rồi. Giờ thì mời bà con cô bác mình cùng Khoai, mình sẽ cùng tham quan một hệ thống thang cuốn đặc biệt dài nhất Hồng Kông. Thang cuốn này đã khiến cho hành vi di chuyển của cả một khu vực rộng lớn thay đổi. Và đây chính là hệ thống thang máy mà Khoai nói. Wow. Dài lắm luôn. Và mọi người sẽ để ý nó chỉ có một chiều thang duy nhất đang chạy lên. Tại vì bây giờ là sau 10 giờ sáng rồi thì thang sẽ đổi chiều đi lên trên hướng núi. Còn mà từ sáng sớm cho tới 10 giờ sáng á, thì thang đó sẽ từ ở trên núi đi ngược xuống trung tâm tài chính của Hồng Kông, để mà người dân ở trên núi có thể đi xuống dưới đây để đi làm. Nhìn từ trên cao, mọi người sẽ nhìn thấy Hồng Kông trải dài từ cảng Victoria lên tới triền đồi, triền núi luôn. Tưởng tượng nha, mình ở một cái chung cư ngay sát cái lưng chừng núi, mình muốn đi làm ở tòa nhà văn phòng gần cái bờ cảng biển thì mình phải đi xe vòng từ trên núi xuống, nhiều khi mất nửa tiếng đồng hồ nếu mà kẹt xe. Tại vì trên lệch độ cao, độ dốc núi nó cao quá, mình đâu đi thẳng mạch được. Cho nên khi mà mình có cái thang cuốn này ra đời, mình chỉ cần leo lên thang cuốn rồi mình đi thẳng một mạch từ thang cuốn xuống tới cái bờ cảng biển, mất nhiều khi 5-10 phút. Vừa tập thể dục, vừa nhanh, vừa tiện mà lại không tốn tiền xăng, không có tốn tiền vé giống như những phương tiện công cộng khác. Tự nhiên cái Khoai nghĩ tới địa hình ở Đà Lạt mình, làm cái hệ thống mà thang cuốn về đi từ trên mấy cái sườn đồi, sườn núi đi thẳng xuống hồ Xuân Hương, chắc là tiện cho khách du lịch lắm luôn. Và cái hệ thống này được khai trương vào năm 1993, là 32 năm trước rồi. Và nhờ cái hệ thống thang cuốn này thì giúp cho người dân đi lại rất là thuận tiện và đỡ giảm kẹt xe nữa. Và sao ta? Phải định nói gì quên một cái điều đó là có mái che rồi chống mưa chống nắng, nên là người dân đi cũng rất là thoải mái và thuận tiện. Nó bao gồm tới 20 cái thang cuốn khác nhau và 3 cái băng chuyền dài tổng cộng chiều dài của nó là 800 m và chênh lệch độ cao là khoảng 135 m. Nên là bà con cô bác mình mà có đi du lịch Hồng Kông á thì có thể đi cái thang này, dọc hai bên thang toàn là quán ăn nổi tiếng, toàn là những cái điểm tham quan. Mình nên dành một ngày trời để mà mình tham quan cái chỗ này luôn. Và cái khu mà thang cuốn này nó sẽ kết nối với rất là nhiều những con đường khác nhau, những tòa nhà khác nhau. Ví dụ ở dưới này mọi người sẽ thấy đây là một cái con đường, ở phía dưới rất kẹt xe. Ở bên đây là một cái những cái bậc cầu thang đi vô cái tòa nhà bên kia. Nó giống như một cái hệ thống phương tiện công cộng mà kết nối rất dễ dàng để cho người dân có thể di chuyển qua lại. Vì cái thang cuốn này nó cũng dài quá chừng, nên là để đi hết cái thang mất thời gian, nên là Khoai nghĩ là mình sẽ rời khỏi cái thang ở cái đoạn này để mà mình đi kiếm một cái quán ăn đặc sản, một món ăn mà Khoai rất thích ở Hồng Kông. Đây mới là điểm bắt đầu của cái thang cuốn thôi, lát nữa mình sẽ khám phá tiếp sau. Trước mắt là giờ đói bụng quá mọi người, mình cùng nhau đi ăn sáng. Một quán ăn bán một món có màu đỏ mà nó có vị chua chua. Đố mọi người đó là món gì? Và cái quán đó tầm 3 giờ, 3 rưỡi chiều là người ta đóng cửa rồi, nên là mình phải tranh thủ đi nhanh. Cách cái chỗ thang cuốn này khoảng tầm 300-400 m thôi mọi người. Và bên tay trái của Khoai, một cái hàng cũng dài không kém, dài thòn lòn luôn. Bên đây cũng có một cái hàng nhỏ của hai bạn nữ đang xếp.
Và trên này cũng có một cái hàng xếp hàng nữa luôn. Và cái tiệm của chúng ta ăn chính là tiệm này mọi người. Cái tiệm mà ngoài trời thôi. Tiệm nhỏ này. Khoai cũng sẽ đứng vô xếp hàng chung. Oh, vậy là phải đi xuống dưới này. Cái hàng dài lắm. Rồi chừng nào mới được ăn em? Ủa dài quá vậy? Bữa nay là thứ Bảy, cho nên là mấy cái tiệm mà nổi tiếng á, khách du lịch đông dữ lắm. Ở phía đối diện mọi người có thấy cũng có một cái hàng nhỏ. Đó cũng là một nhà hàng nổi tiếng không kém. Mà nhà hàng đó có một cái mối quan hệ mật thiết và liên quan tới nhà hàng bên đây từ lâu đời rồi. Nhà hàng bên đó từng bán chung quầy với nhà hàng bên đây, hai món khác nhau. Nhưng mà sau này thì bên đó người ta mở một cái cửa hàng rồi người ta tách riêng đối diện vậy. Chút nữa ăn xong quán này, Khoai sẽ đi qua quán đó ăn tiếp nha. Giờ thì mình sẽ cùng nhau xếp hàng để mình ăn cái món mì đặc biệt này. Cuối cùng thì Khoai cũng đã tới được cuối hàng và chúng ta chuẩn bị được vô ăn rồi. Một cái quán đơn giản thôi và người ta che chắn rồi dựng lên bằng những cái khung tạm. Sắp tới mình rồi. Khoai sẽ để đỡ đồ dưới chân. Quá đói bụng. Beef noodle. Yeah. Yeah, beef noodle. Yeah. Yeah. Yes, okay. Thank you. Lemon. Lemon 係啊，幫佢食啊。唔係有時佢哋會食奶嘅。Lemon is okay. Lemon honey Lemon soup. 係啊，檸蜜脆脆。檸蜜係啊，唔該。 Thank you. This is a bread with lemon sauce in the top. Lemon and honey sauce. Ah, lemon and honey. Honey. Thank you so much. No worries. Bánh mì nướng quết với lại sốt chanh và mật ong mọi người. Khoai kêu thêm cái bánh đó nữa. Mọi người sẽ thấy cả một cái khu bếp này. Đây là cái nơi mà chú này bán mấy cái bánh mì, cà phê. Còn phía bên đây chính là cái khu bếp chính nấu những cái món mì gói, hoặc là bún, hoặc là nuôi. Còn phía bên kia là cái khu trà đá, có một cái cô chuyên pha trà đá, trà chanh. Cả một cái gian bếp, 3 người cùng hợp sức nấu đồ ăn cho rất nhiều khách ở đây. Cái đít nồi được nấu nóng tới nỗi Khoai thấy nó có màu đỏ luôn mọi người. Đây là một trong số ít những tiệm mang phong cách lề đường còn sót lại ở Hồng Kông. Có nguồn thì nói là tiệm mở từ năm 1957, nhưng mà cũng có nơi thì nói là tiệm được cấp phép để mà kinh doanh vào năm 1959. Những người nhân viên ở trong tiệm này có những người làm 30-40 năm rồi và người ta coi nơi đây giống như ngôi nhà của người ta vậy đó. Và hàng ngày mọi người ở đây vẫn đều đặn bán một cái món ăn rất quen thuộc. Đó chính là mì, mì gói, nuôi, bún và được chế lên trên một loại nước lèo màu đỏ đặc biệt. Trong bếp thì Khoai thấy có một cái cổ đứng nấu chính. Một mình cổ là cổ làm hết tất cả những cái món mì, những món nuôi mà khách kêu ngoài kia. Ở trên cái tô mì của mình thường sẽ có thịt bò nè để lên trên, hoặc là có trứng, hoặc là có thịt nguội. Chan thêm nước lèo từ nước hầm xương và đặc biệt một cái loại nước lèo sền sệt màu đỏ chính là bí quyết của tiệm này. Và cái sốt này một phần là cà chua tươi và một phần là cà chua đóng hộp. Nhưng mà mọi người nhìn thấy cái màu nó nổi bật không? Và chính cái sốt cà chua này làm cho món ăn gây thương nhớ và khiến cho rất nhiều người phải quay trở lại đây. Oh, thank you. Oh, I like you too. Thank you so much. Thank you. Một cái tô mì cơ bản thôi. Đó chính là mì gói với cái sốt cà chua và nước hầm bò.
Có khoảng 1 cục, 2 cục, 3 cục, 4 cục, 5 cục. Hello. Đông lấy水喎. Thank you. Thêm 1 ly nước chanh nữa. Wow. Nước chanh truyền thống, nước đá với chanh thôi mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ thử miếng nước lèo đầu tiên nha. Nước lèo sệt sệt của cà chua, có màu đỏ đặc biệt của cà chua. Wow. Chua chua thanh thanh của cà chua, thơm mùi bò mà có vị ngọt nhẹ nhẹ động ở trong cái cuốn lưỡi của mình. Bò ở đây cô cắt dày đó mọi người. Và mình sẽ lấy miếng bự nhất, mình ăn thử. Bò mềm. Dù miếng bò rất dày nhưng mà mềm, thơm. Bò mềm ha. Nó không hề dai. Ở đây có 2 loại mà phổ biến nhất, đó chính là mì gói bình thường và nuôi. Cho nên nó là Khoai thì phải thích ăn mì hơn nuôi, nên là Khoai kêu cái mì. Giờ mời mọi người ăn mì với Khoai nha. Cái vị chua của cà chua rất kích thích vị giác luôn. Nó không có bị béo, nó cũng không bị mặn. Nó chỉ hơi mặn nhẹ nhẹ và chua thanh của vị cà chua. Cộng với cái sợi mì gói đó, nó đã béo sẵn rồi, nên là mọi thứ Khoai cảm giác nó cũng cân bằng với nhau. Cái đoạn ăn mì đợt này Khoai ăn không có được gọn lắm, tại vì cái cọng mì á nó dài hơn bình thường. Mình cứ tưởng nó ngắn, mình ăn như thói quen, ai về kéo 3-4 lần nó mới hết được sợi mì. Ăn món này làm Khoai nhớ quê quá. Cảm giác giống như ở đây là cái tô mì buổi sáng mẹ Khoai chuẩn bị cho Khoai đi học vậy đó. Cắt cà chua vô nấu chung với là nước lèo cho nó rã cà chua ra, xong bỏ mì gói vô, bỏ thịt bò nó cắt mỏng lên nữa, rồi chế cái nước cà chua đó vô. Mọi người có thể tự làm món này ở nhà, nó không quá phức tạp và hương vị nó rất là đơn giản, nhưng mà nó ngon bởi thứ nhất là thời tiết đang lạnh, thứ hai nữa là vị ngon của cà chua. Cà chua chính là một trong những cái thực phẩm tự nhiên mà cung cấp umami, cung cấp cái vị ngon, vị bột ngọt á, nó sẽ tạo một cái vị ngon và chua chua kích thích vị giác rất đặc biệt. Cà chua trong đây á không chỉ là cà chua được xay nhuyễn nó không đâu, mà còn những cái cà chua mà còn nguyên trái luôn, nó được nấu nhừ. Nếu ai mà thích ăn chua hơn có thể gấp cái trái cà chua được nấu nhừ đó kẹp chung với mì ăn chung. Trời ơi, cái chua nó làm kích thích vị giác lắm mọi người. Thúc là những muỗng cuối cùng. Ở đây có cái bánh mì mà quết với lại mật ong và chanh. Được nướng giòn tan bên ngoài, thơm bơ. Nhưng mà cái vị chua của chanh ở trong đây nó chỉ hơi nhẹ nhẹ thôi. Chủ yếu là vị ngọt của mật ong. Dạ, mài tan. Dạ, mài tan. Cháu này cậu Minh, cháu đi chịu Khoai. Give you the cake. Give you the $9. Dạ, thank you. Ở đây mọi người dễ thương lắm, là mấy anh mấy chị hai bên hỗ trợ hết mình luôn. Thank you. Thank you. Tốt chè. Tốt chè. Thank you, bye bye. No. Dạ. Have a nice trip. Oh, thank you so Enjoy. much. Yeah. Thank you. You're welcome. Đi thôi mọi người ơi. Rời khỏi quán bên đây, Khoai đang có dự tính qua bên kia xếp hàng tiếp mọi người. Một cái hàng dài không kém. Ủa sao cái hàng này không có ngắn đó Su ơi? Nó dài xuống mấy bậc thang luôn. Ủa sao xếp nổi? Ủa? Rồi xong phim. Trời ơi. Khoai cảm giác Khoai vừa mới vô quán mì cà chua hồi nãy ăn để có năng lượng để xếp hàng tiếp cái quán bên đây mọi người. Quán này xếp hàng còn dài hơn hàng hồi nãy. Hồi nãy mình thấy ngắn là tại vì ở đây người ta bẻ cua qua, người ta đi xuống dưới cầu thang xếp hàng luôn cho nên thấy ngắn. Chứ nó dài gấp đôi luôn. Tiệm này với tiệm mì bò lúc nãy á, hồi xưa là hai tiệm đó bán chung chỗ.
Xong rồi sau này người ta mới bắt đầu tách riêng ra để bán ở phía đối diện. Có điều là cái món này sẽ là khác món nãy nha. Hồi nãy là mì, bún hoặc là những thứ liên quan tới cà chua. Thì tiệm này là một cái loại cái cọng của nó gần giống như cọng phở ở Việt Nam mình. Ở đây khoai hai kêu là hủ tiếu của người Hoa đó, nhưng mà bản chất nó sẽ gần giống như sợi phở, và người ta nấu nước lèo ăn chung với bò hầm. Khoai cũng rất là muốn thử nên là hơi cố gắng xếp hàng mọi người. Cỡ đâu đó 30 phút sau, giờ là Khoai cũng chuẩn bị được vô rồi. Dạ, two. Dạ. Đây là một số cái quy định ở đây mọi người. Khoai thấy là không đem thức ăn, đồ ăn thức uống bên ngoài vô, không có xe đẩy em bé, và tối thiểu một người phải ăn 70 đô Hồng Kông. Nếu mà không ăn gì thì mặc định mình cũng sẽ bị tính tiền 70 đô la Hồng Kông nha. Đây là quy định thường thấy trong các quán mà đông khách ở Hồng Kông. Thank you. Yeah. Chắc là ngồi đây quá à. Hỏi cô đó phải không nè? Dạ, đúng rồi Xu ơi. Wow, cái tiệm hơi nhỏ đúng không? Em vô ngồi đi. Quán siêu chật mọi người, và Khoai đang ngồi chung bàn với hai anh chị kia. Chịu khó xíu thôi, quán đông quá nên mình cũng không có đòi hỏi gì thêm. Ở đây thì mọi người sẽ thấy á, một cái tô mì sẽ có giá khoảng 70-75. Rồi mấy cái tô đồ ăn thêm thì khoảng tầm 200, 230. One this and one sandwich please. Thank you. Mọi người ơi, Khoai nghĩ là nếu mà mình đi qua đây du lịch đó, mình có thể bỏ quán này ra khỏi danh sách đó. Tại vì ở đây người ta phục vụ hơi kỳ á. Mấy cái chị phục vụ ở đây ai cũng kiểu nhăn nhó hết, với hầu hết tất cả các thức. Và 70 đô Hồng Kông là một cái tô thì nó cũng giá ở mặt bằng cũng trung bình khá ở bên Hồng Kông rồi, khoảng gần 300.000. Đoạn này mọi người có thể nhìn vô hình ảnh phản chiếu trong tấm kiến. Có một người phục vụ đang cầm một cái mâm bưng 4 tô mì nóng đi ngang qua. Cẩn thận xui. Để Khoai tua ngược lại một lần nữa để bà con cô bác coi kỹ hơn nha. Khoảng gần 300.000. Cẩn thận xui. Nó nhiễu lên người em luôn á. Nhiễu người em hả? Có sao không? Kỳ quá, ở đây phục vụ kỳ thiệt á. Phải đổ nước sôi người Xu rồi mọi người ơi. Ngay cái lối đi luôn, mà chỉ còn đúng khoảng không biết được 4-5 tấc để đi không nữa. Và người ta đi qua đi lại rồi người ta bưng đồ ăn đụng Xu liên tục luôn. Mà cái bàn này là cái bàn ngay cái đường đi, và người ta bắt mình ngồi ngay góc. Khoai, chỗ ngồi của Khoai cũng chỉ phải ngồi vậy luôn. Và điều bất ngờ nhất là sau khi mà đổ đồ lên người khách thì bạn phục vụ đó bình thản như chưa có chuyện gì xảy ra, không một lời hỏi thăm luôn. Chỉ kiểu đụng vô người mình, đổ lên người mình, chỉ cũng không có một lời xin lỗi và gì luôn á mọi người. Mà cái đó phải lỗi của mình đâu, tại cái chỗ ngồi nó nhỏ quá mà quán xếp cho khách ngồi ngay cái lối đi. Giờ mời mọi người ăn thử cái tô này nha. Nhìn rất là giống phở Việt Nam mình, được làm từ bột gạo và được cắt cái bản dày cũng tương đương sợi phở. Có hành lá, có cần, có thịt bò, nhiều thịt bò lắm. Cái này là chủ yếu là nạm bò và được hầm mềm rồi. Cái tô thì hơi nhỏ, Khoai sẽ húp thử cái nước lèo nha. Cái muỗng cũng nhỏ lắm, thực ra cái muỗng này cũng size nhỏ hơn so với bình thường. Nó sẽ mặn mặn ngọt ngọt, thơm cái mùi cần. Nước này là nước hầm xương mọi người, và nó ngọt theo kiểu ngọt thanh, có mặn có ngọt chứ nó không phải là kiểu bị quá nghiêng về vị mặn. Nhìn rất là giống bánh phở, nhưng mà cái nước lèo á là được hầm từ xương bò, nhưng mà cái mùi nó lại nghiêng về mùi cần hơn, nó không có phải là thơm hồi, thơm quế, thơm thảo quả như bánh phở của mình. Cái sợi này Khoai hay kêu là sợi hủ tiếu của người Hoa, tại vì người ta cũng để phân biệt với sợi phở Việt Nam mình, nó sẽ hơi dai hơn sợi phở Việt Nam mình một chút. Vì ngoài bột gạo ra, Khoai nghĩ người ta có thể pha thêm một vài loại bột khác để tạo thêm độ dai.
Nên xeo nhưng mà vẫn còn kết cấu thịt, nhai vẫn có độ sật sật giòn giòn, chứ nó không phải là mềm mà theo kiểu là mềm mà nó sẫm xì đâu, nó vẫn có độ ẩm ở trong. Để Khoai ấn cái cục thịt mọi người sẽ thấy nó mềm nhưng mà nó vẫn còn độ ẩm. Còn Su á thì Su kêu một cái tô mì bò kho. Mọi người sẽ thấy cái sốt màu đỏ đỏ, nhìn màu đỏ là biết cay nhiều rồi. Ngon. Cay. Su ngồi ngay cái đường đi tội thì cố lên, cố lên, cố lên. Chỗ của Su nhỏ xíu rồi mọi người, ngay cái đường đi luôn, nên là người ta đi qua đi lại người ta đụng hoài à. Mà ngay chỗ cái bếp người ta bưng đồ nóng nữa nên cũng nguy hiểm. Khoai nghĩ một phần là do quán đông khách quá cho nên là cũng không có kiểu quý khách đó mọi người. Ví dụ như cái chú này á, chú kéo bàn ngay lúc mà khách vẫn chưa ăn xong luôn. Kỳ quá. Ta đang ăn rồi. Ta đang ăn rồi đổ rồi sao? Tự nhiên thấy kéo cái giật luôn á. Thôi kệ đi em, thôi đi tính tiền đi. Mà không phải là do mình ăn lâu đâu mọi người, tại vì thời gian ăn của Khoai nhanh lắm. Khoai chỉ mất có vài phút ăn tô mì đó, Su thêm vài phút nữa là hai đứa đâu đó khoảng 10 phút à. Nhưng mà Khoai nghĩ là mọi người nên cân nhắc khi mà tới đây. Tại vì với 70 đô la Hồng Kông và với hương vị này mình có thể tìm được rất nhiều những cái quán ăn, những cái nhà hàng tương tự như vậy, thậm chí ngon hơn và phục vụ tốt hơn ở khắp Hồng Kông. Và cũng tương tự như cách phục vụ của tiệm này, người tính tiền Khoai nghĩ có thể là cô này là cô chủ quán, cũng thu tiền với một phong cách rất là lạnh lùng và hầu như cũng không giao tiếp hay nhìn vào khách hàng luôn. Và khi mà về nhà Khoai đọc những cái bình luận ở trên mạng á, thì rất nhiều người trải qua tình huống tương tự giống như Khoai. Một quán thất vọng đầu tiên ở Hồng Kông. Su cảm thấy vui không? Không bao giờ Ghét. có quay lại, không bao giờ giới thiệu, không bao giờ. Anh lỡ giới thiệu clip rồi, anh phải che tất cả những Đâu ấy là hiệu phải để yên chứ, che chị, để người ta biết, người ta né. Thôi không sao, chúng ta còn cả một ngày dài thiệt vui ở Hồng Kông phía trước. Chúng ta sẽ cùng nhau đi hết cái thang cuốn này, coi tận cùng cái thang cuốn sẽ là gì. Và tất nhiên, điểm cuối cùng của thang cuốn này sẽ là bí mật. Lát nữa, Khoai sẽ bật mí ở nửa sau clip nha. Trong ngày hôm nay thì mình còn đi uống trà sữa vớ đặc biệt nổi tiếng của Hồng Kông nữa. Và mọi người đoán thử coi, với cái ngày thứ Bảy Chủ nhật cuối tuần ở Hồng Kông thì cái tiệm này có đông không? Tối hôm đó, Khoai còn được tham quan cái máy ép nước mía lâu đời của một trong những tiệm bán nước mía cổ nhất Hồng Kông, ăn món bánh làm từ nước mía. Và cuối ngày chính là màn trình diễn laser đầy ánh sáng, đầy màu sắc và nhiều bất ngờ ở cảng Victoria mọi người, bất ngờ dữ lắm luôn. Nên là bà con cô bác mình nhớ coi tới cuối clip nha, màn trình diễn bất ngờ lắm. Chính quyền Hồng Kông nói là nhờ có cái thang cuốn hệ thống này á, nhờ có hệ thống thang cuốn này á mà giảm được kẹt xe rất nhiều giữa cái khu mà ngay chỗ lưng chừng núi và cái khu trung tâm tài chính của Hồng Kông. Và nó không chỉ là một cái đường đi thẳng đâu mọi người, mà nó còn tẻ ra nhiều nhánh để mà đi qua đi lại, để kết nối với những cái con phố chính, kết nối với lại những nơi mà mang tính biểu tượng. Và văn hóa của người dân Hồng Kông á, bị ảnh hưởng qua lại giữa văn hóa của người Hoa và văn hóa của người Anh rất nhiều. Cho nên là cái cách ăn uống mọi người sẽ thấy có những cái bánh ngọt, có những cái bánh mì, có những cái bánh toast để mà ăn chung với trà, với cà phê. Vậy nên bây giờ Khoai mời bà con cô bác mình cùng Khoai tới một món ăn có trà, có bánh toast. Quán này cũng có truyền thống mấy chục năm rồi và được coi như là một cái quán di sản của Hồng Kông. Đặc biệt là nếu mọi người tới đây, mọi người sẽ được nhìn thấy quán pha trà bằng vớ lọc, tương tự như cà phê vợt ở Việt Nam mình. Nhưng mà tính ra cũng hay mọi người, có cái thang này á, mình đi đỡ cực, leo núi vậy nè. Mai mốt phải Đà Lạt của mình ha. Đà Lạt mà làm một cái hệ thống thang về, cái giúp cho người dân đi lại mà đỡ phải đi xe buýt nè, đỡ phải đi xe taxi, đi xe máy, đỡ kẹt xe hơn. Ôi Khoai nghĩ là Đà Lạt mà có một cái hệ thống thang gì cũng vui lắm á. Mà thời tiết Đà Lạt mình cũng đẹp nữa, vừa đi vừa ngắm cảnh hai bên. Xong rồi giờ mình sẽ quẹo ở đây rồi mình lại đi lên tiếp.
Một cái cua tiếp tục. Sao em? Xíu đi xuống. À, xíu đi xuống là đi bộ thôi, đâu có cách nào đâu. Ồ, chỗ này đây là view nhìn xuống nguyên đoạn mình đã đi vừa lúc nãy. Rồi lên tiếp thôi. Hình như là mọi người đang xếp hàng dài ra ngoài đường để Khoai đi lên phía trên không coi thử có phải không. Đúng rồi Su ơi, tiệm này nè, xếp hàng nữa em ơi. Một kinh nghiệm du lịch Hồng Kông là mọi người ơi, nếu mà có đi Hồng Kông thì ráng đi trong tuần, đừng đi những ngày thứ Bảy Chủ nhật. Tại vì khách du lịch đông lắm, mà người ở phía bên Trung Quốc đại lục cũng qua nữa. Thành ra là đi quán nào mình sẽ xếp hàng rất dài. Ở đây có một cái quầy nhìn nó rất là kiểu truyền thống luôn, và người ta dán rất là nhiều những cái hình ảnh món ăn, cũng như những cái hình mà những cái người có lẽ là người nổi tiếng tới đây chụp quán. Và ở đây mình cũng có thể nhìn thấy được mấy cô chú ở trong đang làm trà của mình. Two people. Dạ. Bộ con khoai nha, lấy dấu cái bà con này. Sorry. Do you have umbrella? Yeah, no. No, just come in. Thank you. Vào đâu? Đó. Ở ngoài Tây Hồ. Dạ two. À. Wow. Ít nhất là cái bàn này vẫn là bàn riêng của mình, không phải ngồi chung với người ta, đỡ phiền mọi người. Anh nói là phải chừa một góc này, tại chỗ này còn có thể ngồi được một người nữa. Trà sữa đá truyền thống, trà sữa nóng, có đậu đỏ đánh với lại đá, có nước ngọt bình thường và các loại bánh đó mọi người. Nếu mà mọi người tới đây ngồi mà không ăn gì thì chúng ta sẽ được tính tiền 40 đô một người cho cái phí chỗ ngồi. Tại vì quán đông quá mà không có chỗ ngồi, cho nên là người ta ra một cái mức chi tiêu tối thiểu là 40 đô một người. Nên là một cái ly trà sữa hình như ở đây là chỉ có 20 mấy đô à. Nên là mọi người tới đây nếu mà mình kêu món á, mình ráng kêu tối thiểu 40 đô nha, chứ không là bị tính tiền nó cũng uổng lắm. Giờ thì Khoai sẽ kêu món của Khoai. Two. Yes. Em ăn chè không? Just one. One of this. Yes. Thank you. Rồi, tổng cái bill của Khoai là 120 đô Hồng Kông. Ở đây ta tính tiền, ta đưa bill liền luôn. Giờ chờ đồ ăn của mình ra tới thôi. Wow. Quán này là một trong những quán lâu đời nhất nhì ở Hồng Kông, và mọi người sẽ thấy trà sữa vớ Hồng Kông á rất là nổi tiếng trên toàn thế giới. Người ta nói là nó bắt nguồn từ tiệm này. Mà Khoai không biết có đúng hay không. Cái đó là lịch sử mới có thể chỉ kiểm chứng được cái người đầu tiên thôi. Còn cái này là kiểu mọi người đồn nhau thôi. Đây là đậu đỏ đánh. Mọi người sẽ thấy là đậu đỏ được hầm nhừ xong rồi chế sữa lên trên rồi bỏ đá thôi. Cái này cũng giống như là chè của Việt Nam mình, mà thay vì là Việt Nam thì hay xài nước cốt dừa. Đây, đậu đỏ người ta hầm nhừ rồi, nhưng mà mọi người sẽ nhìn thấy nó vẫn còn hột nha. Nó mềm nhưng mà cái hột đậu nó vẫn còn giữ nguyên. Cái muỗng dễ thương, cái muỗng này bằng cây mà nhỏ xíu à mọi người. Ăn chè đậu đỏ làm cho Khoai nhớ tới hồi xưa người ta kêu là ăn chè đậu đỏ cho có bồ vào ngày thất tịch gì đó, hoặc là ngày Vu Lan chức nữ hả? Đi thi nè đúng không? Đi thi là đậu. Không, ở Việt Nam mình ăn chè đậu xanh để đi thi đậu. Chè đậu đỏ là ăn để cho có bồ. Đậu đỏ hay đậu đen ta? Không nhớ nữa, nhưng mà chắc là nó này là kiểu siêu truyền thống luôn. Đậu đỏ được hầm nhừ với đường rất ngọt và bùi béo béo. Sữa ở trên lạc, có đá lạnh, trộn cả hai lại với nhau. Mình có thể uống sữa riêng, mát quá. Xong ăn một cái muỗng
đậu đỏ. Nó mềm, nó bùi, nó ngọt, này ngọt nha. Bà con cô bác mình mà không thích ngọt á thì ăn món này sẽ thấy rất ngọt. Nhưng mà nó là chè mà. Nhưng mà đỡ cái là cái sữa trên này sữa không đường, nên hai cái nó cũng đỡ. Chứ mà cái sữa này mà nó ngọt nữa là phải thấy cái món này là siêu ngọt luôn á. Rồi, Khoai để cái menu trên bàn đó là anh dọn menu kiểu rất là gọn gàng luôn. Mình là một người rất là hay bày mọi thứ lên bàn. Rồi Khoai sẽ chờ cái món quan trọng nhất ngày hôm nay chính là trà sữa vớ. Nhưng mà thường người ta cũng hay uống trà sữa vớ mà trà nóng á, để cho cái mùi trà vị trà đậm hơn. Nhưng mà Khoai kiểu Khoai còn trẻ mà nên Khoai mê uống cái gì lạnh lạnh, nên Khoai đã kêu phiên bản trà sữa vớ đá. Vô trong quán á, làm cho Khoai cảm thấy giống như mình lạc vô một cái tiệm dành cho mấy bạn học sinh, sinh viên. Nhưng mà vẫn xen lẫn mấy cái hình ảnh rất là người lớn nha. Và đây chính là cái hình một cái tờ báo mà mọi người nhìn thấy cái cách người ta làm nên cái trà vớ ở đây. Cách nấu trà này á, ảnh sẽ múc trà vô trong cái bình bằng inox nè, xong rồi đổ nước sôi vô. Sau khi mà nước sôi đầy rồi thì thay vì như bình thường á, mình sẽ ủ trà đúng không? Nhưng mà ở đây người ta không ủ trà theo cách bình thường mà người ta nấu trà tiếp tục bằng nhiệt độ cao luôn. Sau khi mà châm đủ nước sôi rồi thì anh sẽ bắt đầu cầm cái bình trà đó để lên trên bếp. Và cái bếp này có ga, anh sẽ bật ga dưới đốt lửa để cho nguyên cái bình trà inox của mình nó sẽ sôi luôn ở trên bếp. Và nó tương tự như cách nấu trà chai ở Ấn Độ. Trà được nấu ở nhiệt độ cao sẽ ra được nhiều mùi hương hơn, sẽ chát hơn và đậm vị trà hơn bình thường. Và tất nhiên cái vị trà này thì sẽ có người thích, người không thích. Tại vì á, cái vị chát trong trà rất là rõ luôn. Mặc dù á, là quán có dùng một cái kỹ thuật để mà rót trà từ trên cao qua lại nhiều lần để giúp cho trà tiếp xúc nhiều với không khí, dễ bị oxy hóa hơn, làm cho trà giảm độ chát và tạo ra nhiều hương vị hơn. Nhưng mà khi uống thực tế thì trà này vẫn có vị chát rất đặc trưng. Và cái cách rót trà từ trên cao này làm cho Khoai liên tưởng tới cách pha trà, ủ trà của rất nhiều nước trên thế giới. Điển hình là cách nấu trà chai của người dân Ấn Độ. Khoai sẽ để cái clip mà người Ấn Độ người ta nấu trà chai ở đây nha. Phương pháp có rất nhiều nét tương đồng. Nấu trà ở nhiệt độ cao trực tiếp bằng lửa, bắt đầu rót trà từ trên cao xuống để tạo thành những cái dòng chảy giúp trà tiếp xúc được nhiều với không khí, oxy hóa để tạo ra mùi hương. Cách này cũng tương tự giống như là mình dùng cái dụng cụ tạo bọt hay là cái cây đánh bọt trong cà phê hay trong trà ở Việt Nam mình vậy á. Và sau khi mà trà đạt độ rồi thì người ta cũng đổ ra cái lưới, một cái lưới lọc, rồi người ta chắc lấy cái phần trà, bã trà ra riêng bên. Mọi người thấy có sự tương đồng không? Và có một cái điểm rất đặc biệt nữa là cái tiệm này cũng từng công bố là tiệm có sử dụng trà đen có nguồn gốc từ Ấn Độ. Vậy nên cách pha trà này có khi nào có ảnh hưởng qua lại bởi nguồn gốc trà nhập từ Ấn Độ của tiệm hay không? Cái này thì chắc phải hỏi người sáng lập ra tiệm này, chứ Khoai cũng không chắc. Thank you. 2 ly trà của Khoai đã được đem ra, 1 ly của Su, 1 ly của Khoai. Trà đơn giản là trà được pha bằng vớ và sử dụng nước nóng và một cái vớ lọc để mà lọc trà. Nó sẽ tương tự ở Sài Gòn của mình cũng có trà, cũng có cà phê vớ đó, cà phê vợt á mọi người. Nó đúng nghĩa là cái vợt á, nghe cái vớ thì nó hơi kỳ. Người miền Nam mình hay kêu là cái vợt á, người ta sẽ dùng cái vợt đó để mà pha trà. Và ở Sài Gòn mình thì có cái kiểu là cà phê vợt, nó cũng cách pha cũng tương tự như vậy. Ở trong có sữa và trà, mình có thể quậy đều lên cho đá nó lạnh hơn. Wow, rất là đậm vị trà đen luôn. Trà rất là đậm, mùi sữa thoang thoảng, hơi béo nhẹ nhưng mà không bị quá ngọt đâu. So với cái chè hồi nãy thì cái này chắc khoảng tầm 30-40% độ ngọt so với chè thôi. Cái này mà phải quán mà có bán thêm trân châu ha, phải đảm bảo luôn là cái tiệm đông hơn nữa. Tại vì cái này rất là hợp uống với trân châu. Hay là do mình kiểu còn trẻ nên là mình mê trân châu ta. Nhưng mà ngon mọi người, trà thơm. Dù đã được pha với đá nó đã lỏng ra hơn rồi, nhưng mà trà vẫn là thơm. Và vì thường á, trà mà pha bằng vớ, bằng vợt thì nhiệt độ nước khi mà ủ trà hoặc là pha trà nó rất là nóng. Nó gần chạm ngưỡng 100 độ, gần ngưỡng nhiệt độ sôi luôn.
nên là mọi người sẽ cảm giác cái vị trà nó đậm hơn, cái vị chát nó cũng sẽ nhiều hơn bình thường, và cái màu trà nó cũng sẽ đậm hơn so với cái cách pha hoặc là cái cách ủ ở nhiệt độ 80-90 độ C bình thường. Nên là dành cho những người mà thích uống trà đậm, thích uống trà có vị đắng đắng nhẹ, vị chát nhẹ thì chỗ này rất là hợp. Quán được thành lập từ năm 1952 lận. Và Khoai cảm giác đó, tất cả những món ăn, những cái menu trong quán rất là giống một cái menu dành cho mấy em học sinh, sinh viên. Mì gói nè, bánh hamburger nè, bánh mì chắc bơ nè, trà sữa nè, chè đậu đỏ nè. Rồi Khoai sẽ ăn thử cái bánh mì quết bơ nha mọi người. Rất là thơm, bơ phía trên mặt. Mình có thể chét bơ ra cho nó tan đều ra. Hoặc là nếu không thích ăn bơ thì bỏ cục bơ này qua một bên. Ít bơ thôi. Giống bánh sandwich quá vậy. Giống bánh toast á. Thật ra nó là bánh toast á mọi người. Đây, ở phía giữa nó cũng có nhân luôn. Giống trứng muối á, ca vé. Nhân ca vé mọi người. Thôi, cổ mới đem thêm ly soda chanh muối mọi người. Chanh muối được dầm ở dưới, xong rồi chế soda vô uống thôi. Thôi từ từ mình phải ăn cái bánh mì ca vé của mình. Béo. Điều đầu tiên là bơ kết hợp với lại cái vị mặn mặn cộng với nhân ca vé béo ngọt ở trong. Bánh mì á mềm ở trong, giòn nhẹ nhẹ bên ngoài. Mà hơi béo nha. Béo lắm. Lớp bên ngoài người ta chiên á cho nên nó thấm dầu. Khoai cảm giác là giống như Khoai ăn quẩy á, ăn một cái quẩy nhiều dầu mà có nhân ca vé nhẹ nhẹ. Bởi vậy người ta phải bán thêm trà sữa với là bán thêm soda chanh muối. Phải quậy lên. Ở dưới này có cái lớp chanh muối nè mọi người. Trời ơi, quán thật là có ý đồ khi mà bán soda chanh muối ăn chung với cái bánh này. Cái bánh này nó béo quá, nó ngán dữ lắm mọi người ơi. Wow. Như hồi nãy Khoai có chia sẻ đó, hệ thống thang này từ 6 giờ sáng tới 10 giờ sáng sẽ đi từ cái phía vách núi, lưng chừng núi đi xuống phía dưới trung tâm tài chính Hồng Kông để người dân đi làm. Còn sau 10 giờ thì nó sẽ đi ngược lại lên phía trên núi cho tới nửa đêm là ngưng hoạt động. Quán cà phê này có cái view nhìn qua cái thang cuốn này cũng dễ thương quá mọi người. Mà chỉ có 2 bàn thôi, dễ thương. Nhưng mà mọi người nhìn thấy nè, cái thang cuốn ở đây xong rồi hai bên là sẽ có những cái thang bộ đi xuống. Và những cái thang bộ này làm cho Khoai thấy cảnh quan của xung quanh đó, nó giống như là một cái khoảng không nó thoáng hơn. Và nó giúp cho tạo điểm nhấn và tạo luôn cả cái view, cái tầm nhìn cho cư dân hai bên nữa. Như mình ngồi đây mình uống cà phê, mình nhìn người ta đi xuống những cái bậc thang này, nó cũng là một cái hay. Cho nên là dọc hai bên này có nhiều những cái khu vực hàng quán nho nhỏ. Ơi, tự nhiên có một con hẻm này dễ thương vậy. Và mọi người nhìn nè, bước lên nè, toàn là chung cư chọc trời, san sát nhau. Nhưng mà mình tưởng tượng nha, nhà mình ở đây ngắm ra cái thang này, cái hàng ngày nhìn mọi người đi lên đi xuống, đi qua đi lại, từ từ chậm chậm, cũng dễ thương. Ở bên đây người ta bán nhà hả? Có nhà nào mà view cái thang cuốn không? Nè đây, panorama nè. Tiền thuê một tháng á hả? 1.800 đô la Hồng Kông. À, 1.800 đô la Hồng Kông một tháng hay là bao nhiêu tiền? 5 triệu mấy à? 5 Sao 5 triệu mấy, 50 mấy triệu chứ. Ngàn mà anh, 1.000 mà 100 đô là anh đổi được 700 rồi. Cái đó là 58, 59 tỷ tiền Việt Nam cho một căn chung cư mọi người. Trời ơi, cái số đó là 18 triệu đô la Hồng Kông. Giờ Khoai sẽ đi tiếp lên thang nha. Mình phải đi tới cuối cùng mới được.
Mà một cái hay giữa cái thang này với lại xe buýt hoặc là tàu điện á là không phải chờ tàu, cứ leo lên rồi đi một mạch thôi. Với lại được cái là mình cũng có thể vận động cơ chân thêm một chút. Sắp rồi mọi người ơi. Cái khúc này là hết view rồi, khúc này là mấy cái bức tường người ta dăng gai chì. Siêu thị luôn hay sao, lớn lắm. Mình có thể ghé vô đi chợ mua đồ ăn, xong rồi mình lại đi tiếp về nhà. Ta-da! Chính xác luôn. Cuối cùng thì chúng ta đã tới được điểm cuối. Và đây chính là nơi kết thúc cái con đường đi bộ trên hang cuốn nãy giờ của mình. Ở nơi đây cũng kết nối với lại một cái bến xe buýt. Mình có thể đi xe buýt để đi khắp nơi Hồng Kông. Oh, hi. Hello. Hello. Bye bye. Trời, mấy đứa nhỏ nó thấy quay nó nghĩ chắc là kiểu được lên truyền hình hay gì, nó chạy lại cụm tay. Mọi người cho Khoai gợi ý đi. Giờ Khoai tiếp tục ăn món tráng miệng, hay là lại ăn một món chính tiếp, hay là mình đi chơi mà mình không ăn nữa. Mọi người có thể cho Khoai một gợi ý không? Bình luận ở dưới. Hoặc là cứ suy nghĩ tới cái món mọi người muốn Khoai ăn đi. Giờ Khoai sẽ dùng siêu năng lực. Khoai đọc suy nghĩ của bà con cô bác mình phía sau màn hình. Rồi Khoai biết mọi người gợi ý Khoai món gì rồi. Rồi, cảm ơn Khoai, cảm ơn nhiều. Giờ Khoai đi đây. Đi thôi. Trời ơi, bây giờ đi bộ xuống mới làm biếng nè. Tập thể dục thôi, tập thể dục. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi bộ từ từ ra bờ cảng Victoria. Nơi đây khi mà mặt trời lặn xuống á, và đèn lên thì sẽ có một show diễn đặc biệt. Rất nhiều ánh đèn laser sẽ được chiếu đồng thời trên các tòa nhà này. Mọi người đợi Khoai xíu nha. Nãy giờ Khoai đã đi bộ được khoảng 15 phút để xuống dốc. Và sau khi mà đọc được suy nghĩ của mọi người thì Khoai cảm ơn mọi người đã gợi ý cho Khoai nha. Cảm ơn mọi người đã gợi ý Khoai đi uống nước mía. Và trước mặt Khoai sẽ là một tiệm nước mía rất nổi tiếng ở Hồng Kông. Chúng ta sẽ cùng nhau uống nước mía. Và cũng có nhiều người đang xếp hàng hay sao á. Khoai nghĩ là mình sẽ vô mua một chai nước mía để mà uống, để có thêm năng lượng để đi bộ. Đây là một cái tiệm nước mía nổi tiếng và người ta ép bằng cái máy ép mía truyền thống á. Với lại người ta cũng bán nước mát rồi các loại trà nữa. Xu uống gì? Có trà bông cúc, có trà mận chua chua với lại nước mía. Việt Nam, Việt Nam. Dạ, Việt Nam. One sugar cane and one 5 flower tea. Thank you so much. Mọi người sẽ thấy cô để sẵn ở trong này rồi, cô chỉ châm ra thôi. Dạ. Tôi sẽ mà mọi người uống nước mía với Khoai nha. Trời ơi, ngọt, mát. Công nhận là nước mía bên đây có giá thiệt mọi người. 16 đô một cái ly nước mía này là cỡ 60.000 tiền Việt Nam. Một ly nước mía nhỏ. Khoai nghĩ là mốt Khoai sẽ nhập khẩu xe ép nước mía của Việt Nam mình qua đây, cái mình mở một quầy bán nước mía, mình cạnh tranh trực tiếp với cô. Thì cô ơi, hãy cẩn thận con nha, con sắp thành đối thủ của cô rồi đó. Nhưng mà tiền để thuê mặt bằng hay là mua nhà bên Hồng Kông ở đâu ra thì Khoai không biết. Mời mọi người uống nước mía. Nhưng mà không có đá, nó chỉ mát mát thôi. Nước mía này á, là người ta kêu á, là tiệm của cô sẽ ép bằng một cái máy ép bằng gỗ truyền thống. Rồi Khoai nhìn thì Khoai không thấy cái máy đâu hết. Chắc là người ta ép ở phía trong nhà chứ không có ép ở ngoài. Wow. Khoai xin cô vô để coi. Bình thường là cô phải quay như vậy. Để không biết nữa. Nhưng mà cái máy này nó hơi khác với bên Việt Nam mình. Nó chỉ có 20 thôi mọi người. Giống như máy ép nước mía của mình hồi xưa. Còn bây giờ Khoai thấy ở Việt Nam là máy 30, thậm chí có nơi là 50 luôn. Nói chung là quen thuộc ở Việt Nam nhưng mà ở Hồng Kông là một nét rất đặc biệt so với khách du lịch ở đây. Giờ thì mình sẽ trả tiền và mình đi tiếp. Good? Yes, good. So sweet. Here you go.
Ah. What is this? À, làm từ đường mía nè mọi người. Khoai sẽ mua một hộp này nữa. Yeah. Thank you. Làm từ Khoai sẽ ăn thử nha. Ôi, dễ nhẹo à. Để cắt nó ra xíu. Thơm mùi nước mía. Nó dẻo dẻo, giống ăn bánh đúc mà có vị nước mía mọi người, mà lại có vị giống như rau câu nữa. Khoai nghĩ là một cục bột có hương vị Nước mía. Nhưng mà cô kêu đẹp da, anh nghĩ là nếu mà đẹp da thì nó phải có cái gì đó liên quan tới collagen, rong biển, rau câu hay gì đó. Nên anh nghĩ chắc là cô cũng có bỏ những cái nguyên liệu đó vô, công thức bí mật mà. Giờ mình sẽ đi tiếp. Chắc là Khoai sẽ đi ra ngoài bờ, ngoài cảng để mà mình ngắm một cái màn trình diễn laser rất là đẹp ở ngoài kia. Hy vọng từ đây ra tới cái cảng đó để mà ngắm thì có thể kiếm cái gì đó ăn hay uống nữa. Mọi người đi với Khoai nha. Đi. Cảm ơn em bé. Đâu đó cỡ hơn nửa tiếng nữa thôi là cái chương trình trình diễn ánh sáng kết hợp với laser trên mấy cái tòa nhà cao ốc ở Hồng Kông sẽ bắt đầu. Nên là Khoai đang tranh thủ lên khỏi ga tàu và mình sẽ đi bộ qua đó thêm khoảng vài phút nữa là tới. Ra sớm sớm kiếm chỗ đẹp, nhưng mà hôm nay là cuối tuần, Khoai nghĩ là cũng không kiếm được chỗ đẹp đâu. Bà con cô bác chắc đứng từ đó từ lúc chiều tới giờ rồi. Hình như lại chỗ hôm bữa rồi á, chỗ đổi tiền đúng không? Asian nè. Chỗ đổi tiền quen thuộc của chúng ta ở trong tập đầu tiên chính là ở phía trước, mọi người còn nhớ không? Giờ mình sẽ đi bộ ra ngoài phía bờ cảng. Đông người quá trời đông luôn. Đông quá chừng đông trời. Mà trên đường mọi người thấy là toàn xe buýt thôi, mà người ta đi bộ nhiều dữ lắm. Vì màn trình diễn này chỉ diễn ra vào lúc đúng 8 giờ tối nên là Khoai phải tranh thủ. Thứ nhất là mình tới sớm mình sẽ có chỗ đẹp nè. Thứ hai, nếu mà mình lỡ tới trễ là coi như mình không có được coi. Tại ngày mai là mình bay về Việt Nam mất tiêu rồi. Nên cái cảm giác là cái cơ hội cuối cùng trong cái chuyến đi này nó cũng đặc biệt lắm mọi người. Chúng ta đang đi ra cảng Victoria của Hồng Kông và chuẩn bị có một màn trình diễn ánh sáng thiệt đẹp ở đây. Ui, chỗ này có chỗ trống nè. Wow, nhiều. Vậy hả? Hình như cái đó cái bến tàu hay sao á. Wow, rất nhiều người ở đây bây giờ. Và rất nhiều những tòa nhà bên kia đủ màu sắc luôn. Bên đó là tòa nhà cao thứ nhì Hồng Kông. Nguyên một cái cụm những cái tòa cao ốc văn phòng, trung tâm tài chính của Hồng Kông ở tuốt bên đó mọi người. Nhìn rực rỡ thiệt sự luôn. Tự mình rọi đèn mặt mình. Ghê quá. Đang quay một cái đó. Còn khoảng 10 phút nữa thôi thì chỗ này sẽ tràn ngập ánh sáng và mấy cái tia laser từ những cái tòa nhà xa xa kia sẽ kết hợp với nhau để trình diễn một cái bữa tiệc ánh sáng trên cái cảng Victoria của Hồng Kông. Nơi đây không có thu vé gì hết nên mọi người cứ 8 giờ tối mỗi ngày có thể ra đây để xem cái màn trình diễn đó. Ngày trong tuần á, thì mình có thể tới trước 10-15 phút là có chỗ rồi, nhưng mà những cái ngày cuối tuần giống như hôm nay á thì Khoai nghĩ là phải tới nửa tiếng đồng hồ mới có chỗ á. Để như Khoai nè, Khoai tới đây bây giờ là Khoai không còn chỗ đẹp nữa, chỉ có cái chỗ này tạm thôi, nhưng mà không sao, mình sẽ cố gắng quay lại những hình ảnh lấp lánh nhất của cảng Victoria để mà chia sẻ với bà con cô bác mình nha. Khoai cũng đang rất là mong đợi để được ngắm những cái ánh sáng rực rỡ từ mấy tòa nhà tài chính bên kia. Bên kia là tòa nhà cao thứ nhì của Hồng Kông. Và bên đây mọi người thấy có mấy cái du thuyền không? Mấy du thuyền này là chạy đúng khoảng 8 giờ kém để mà chở bà con cô bác đi ngắm cái bữa trình diễn này. Nhưng mà thường á
Du thuyền này á, là phải đặt trước cả tháng trời lận. Cứ thứ bảy chủ nhật cuối tuần là hết vé à. Còn những ngày trong tuần thì dễ đặt hơn. Kìa nó đang đếm ngược ở trên tòa nhà kìa. Đâu. Cái tòa nhà đó đang quay 5, 4, 3, 2, 1 đó. Ở đây nè, thấy rồi. 2 2 3 2 1. Quay giùm anh cái kia không? Không. Đâu mất tiêu rồi, chưa thấy gì hết. Thấy gì không? À, mấy tòa nhà bắt đầu chớp chớp rồi mọi người. Khoai chưa thấy gì hết, mới bắt đầu chớp nhẹ nhẹ thôi. Đâu? Quay bằng cây này nè Su, anh gửi em nè. À, bên kia bắt đầu có vẫn chưa thấy gì nổi bật. Nè bên đây nè, tí lên cái tòa nhà bên này. Bên đây có mấy tòa nhà bắt đầu chiếu laser mọi người. Nhưng mà không có âm thanh cho nên là Khoai thấy nó hơi trôi. Để Khoai ghép nhạc vô cho nó sôi động nha. 2 3. Chưa thấy gì hết. Su có thấy gì đặc biệt không Su? Không thấy gì hết. Nó đợi mấy cái tàu kia ra giữa. Chưa thấy gì hết trơn trọi mọi người. Đếm ngược xong rồi mọi thứ vẫn y như cũ. Wow. Rồi lẽ là nó sẽ có nhạc chứ đúng không? Bởi vì âm nhạc lúc nào cũng quan trọng là vậy á. Bắt đầu mấy cái tòa nhà nó hình như là sáng hơn bình thường rồi kìa Su. Anh cũng không biết nữa. Nó kiểu không có trên mà cũng không có thấp, không có cao mà cũng có thấp, mà nó lửng á. Mình cảm giác là wow, ánh sáng kiểu chớp ha, laser chiếu mấy tòa nhà lấp lánh. Mà xung quanh thì âm thanh nó cứ trầm, không có miếng nhạc nào. Mấy tòa nhà lên xuống kìa. Đẹp, nhưng mà Khoai nghĩ cần có thêm âm nhạc để mà nâng cái buổi trình diễn này lên nữa thì Khoai nghĩ nó sẽ xịn hơn nữa. Màn trình diễn của chúng ta tới đây là kết thúc. Cảm ơn bà con cô bác đã coi màn trình diễn ánh sáng này. Mọi người còn nhớ cái lúc mà Khoai gửi hành lý hồi sáng không? Người ta nói là không được trả trễ quá 9 giờ tối. Vì chỉ cần đồng hồ qua 9 giờ 1 phút thôi thì hệ thống sẽ đóng cửa và chúng ta sẽ không thể lấy hành lý được nữa. Phải đợi tới sáng ngày hôm sau. Bây giờ là 9 giờ kém 3 phút. Hồi nãy sợ cái chỗ quầy hành lý đóng cửa nên Su nó phải chạy trước. Khoai ôm hành lý của Su. Khoai đi theo sau tại có hành lý chạy không nổi. Su nó bỏ hết hành lý nó chạy để kịp giờ lấy vali. Hên quá. Vừa kịp lúc luôn. Mấy giờ rồi? 1 phút nữa là người ta đóng cửa là không có hành lý về. Tóc tay rồi sờ bù, cặp, ba lô, một đống đồ. Hên là kịp. Giờ thì Khoai sẽ bay về lại Việt Nam và chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình mới ở một đất nước mới. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây và hẹn gặp lại ở tập sau trên kênh Khoai Lang Thang nha.